Chào các bạn nhé, hiện tại mình đang ở đồi cát Nam Cương. Thì mình mới nhận hàng là con FPV sẽ bay ở đồi cát này cho mọi người coi nhá. Con này thì về cơ bản bay thì cine thôi, bay nó chỉ hơn flycam chút à. Còn về cơ bản thì nó lá flycam, vậy nên là mình không bị bỡ ngỡ. Thì Ninh Thuận là đặc trưng là vùng nhiều gió, vậy nên là khi bay là FPV chưa biết là như thế nào. Flycam thì những cái gió này thì mình bay bình thường, mà không biết là FPV có bị ảnh hưởng gì không. Rồi, sáng đẹp. Trước khi bay mình kiểm tra hết chế độ bay an toàn, do tích nhất. Thì vừa rồi qua trải nghiệm á, ở chỗ đồi cát Nam Cương này á, thì về cơ bản là con này đã bay á, thì mình bay cảm thấy là ok. Nhưng mà cái điều thấy là dở nhất là con này kháng gió cực kỳ yếu nha. Từ lúc bay là chưa có lúc nào là không có cảnh báo nha. Cảnh báo từ đầu đuôi, từ khi lúc cất cánh lên luôn, gió, cảnh báo gió liên tục. Mình đang bật khi đấy mình bật chế độ bay là sport luôn, bởi hiện tại là mới tập bay vậy nên chưa bật chế độ là mờ luôn, vậy nên là bay cảm giác nó vẫn còn sợ. Nhưng mà không sao, mọi người nhớ để ý theo dõi mình nha, để coi cái sản phẩm mình quay như thế nào nhé. Let's go.